Đây là một hòn đảo có số lượng mèo gấp hàng trăm lần so với con người. Trên đảo có hàng chục nghìn con mèo. Nếu bạn thích mèo, đây chính là thiên đường cho bạn. Liếc mắt một cái, vô số con mèo sẽ chữa lành mọi tâm trạng tồi tệ của bạn. Trên một hòn đảo yên bình và bình yên, có khoảng 10.000 con mèo. Cây cầu phao này là con đường duy nhất dẫn đến hòn đảo. Khi du khách cập bến, đám mèo sẽ chào đón bạn bằng sự nhiệt tình hơn bao giờ hết. Chúng đến và chào đón từng vị khách. Một số tình nguyện viên thường xuyên mang thức ăn đến cho mèo. Đó là lúc đám mèo thấy vui nhất. Chúng sẽ nhanh chóng tập hợp trong vài giây, sau đó bám sát phía sau các tình nguyện viên. Mặc dù đàn mèo rất đông, nhưng chúng rất thân thiện với con người. Chúng không chỉ ngoan ngoãn, mà còn rất tin tưởng con người. Bất kỳ ngóc ngách nào trên đảo, bạn đều có thể chơi đùa cùng mèo. Một ông chú nói với chúng tôi, người dân ở đây chủ yếu mưu sinh bằng nghề đánh cá. Lúc trước trên đảo có rất nhiều chuột, khi ngư dân phơi lưới luôn bị chuột cắn. Thế là nhà nào nhà nấy đều bắt đầu nuôi mèo, vì môi trường trên đảo rất thích hợp cho mèo sinh sản, nên số lượng của chúng ngày càng tăng. Người dân địa phương nói, đã rất nhiều năm rồi không thấy chuột xuất hiện. Tuy nhiên, cùng với sự phát triển của xã hội, ngày càng có nhiều thanh niên rời khỏi đây. Một số lượng lớn mèo bị bỏ rơi và trở thành những con mèo hoang. Cứ như thế, hòn đảo ban đầu chỉ có vài trăm con mèo, bây giờ đã có hàng chục nghìn con. Chúng thực sự đã trở thành chủ nhân của hòn đảo. Những chú mèo ở đây sống rất nhàn nhã. Ngoài việc tắm nắng vào buổi chiều, chúng còn thích ngắm cảnh bên bờ biển. Hòn đảo vốn đã suy tàn, nay lại được hồi sinh nhờ sự hiện diện của chúng. Mèo có thể được nhìn thấy ở khắp mọi nơi trên hòn đảo. Đây là một nét độc đáo của hòn đảo nhỏ cách xa phố nhộn nhịp. Mỗi gia đình ở đây sẽ đặt một cái thùng lớn trước sân để cho mèo uống nước. Đối với những người đam mê câu cá trên đảo, bạn đồng hành là điều không thể thiếu. Lúc nào cũng có hai con mèo âm thầm đồng hành cùng anh. Chỉ cần thấy cá mắc câu, lũ mèo sẽ hành động dứt khoát, sau đó vui vẻ chạy sang một bên chia sẻ đồ ăn ngon. Chàng trai nói anh thường xuyên câu cá cho chúng ăn. Trên đảo không thiếu cá. Thông thường khi ngư dân đi đánh cá về, sẽ vớt những con cá béo nhất ra chia cho chúng. Còn những chú mèo sẽ ngoan ngoãn, ngồi một bên để chờ đợi với ánh mắt tội nghiệp. Nếu bạn thấy hàng trăm con mèo vây quanh, thì chắc chắn là ai đó đang chia cá cho chúng. Lâu dần, nó cũng trở thành một truyền thống địa phương. Càng chia nhiều cá, sẽ càng thịnh vượng. Con mèo này đang suy nghĩ về nơi hẹn hò tối nay, nên đã bỏ qua món sashimi ngay trước mắt. Khi nó trở về hiện thực, thì thức ăn đã hết mất rồi. Nhưng may mắn là hôm nay có rất nhiều cá. Ông chú vẫy tay một cái, đàn mèo nhanh chóng tiến lên. Trong thế giới của loài mèo cũng có những cuộc đấu tranh tàn khốc. Những chú mèo khỏe mạnh thường có nhiều thức ăn hơn. Rõ ràng con mèo trắng này lớn gấp đôi những con mèo khác. Nhưng đối với những chú mèo con còn nhỏ, mọi người sẽ chia thêm một phần thức ăn cho chúng. Bà lão nói rằng, mỗi gia đình ở đây đều có một đàn mèo cố định. Rất nhiều mèo ở đây là do bà lão nuôi lớn, nên rất phụ thuộc vào bà, lúc nào cũng thích ở gần bà. Vì mèo thường xuyên sống chung với con người, nên mèo trên đảo rất thân thiết. Chúng không chỉ chữa lành nỗi cô đơn của người già, mà còn cho người già sự đồng hành quý giá nhất khi tuổi xế chiều. Tình yêu của con người cũng cung cấp cho chúng một môi trường sống lý tưởng. Dù sao thì, ai có thể từ chối một đám mèo dễ thương này khi chúng chạy về phía mình cơ chứ? Cũng bởi vì có rất nhiều mèo trên đảo, nên hòn đảo nhỏ này mỗi năm đều thu hút rất nhiều du khách đến tham quan, trực tiếp thúc đẩy sự phát triển nhanh chóng của toàn ngành. Sở du lịch địa phương đặc biệt mời các bác sĩ thú y đến khám sức khỏe định kỳ cho mèo. Tại đây, chúng không bị hành hạ và ngược đãi. Tự do và hạnh phúc là quyền và sự theo đuổi của mỗi sinh vật. Đây có lẽ là hình ảnh tốt nhất về con người và động vật. Hy vọng các chú mèo sẽ mãi mãi hạnh phúc như vậy. Nếu có cơ hội, bạn có muốn ghé thăm đảo mèo này không? Để tìm cho mình một gia đình tốt. Con mèo hoang này cả ngày ngủ ở cửa hàng không rời. Chủ nhà hàng hết lần này đến lần khác yêu cầu nó ra khỏi cửa hàng. Nhưng giây trước vừa đuổi nó đi, giây sau nó liền quay lại, lén lút lẻn vào cùng khách hàng. Ông chủ cũng rất bất lực, bởi vì con mèo hoang này không chỉ lừa ăn lừa uống, mà điều quan trọng nhất là nó thích nằm ngủ ở giữa hành lang, đánh một giấc là hết cả ngày, làm cho khách hàng vào cửa hàng thường xuyên bị nó hù dọa. Nếu không phải là chàng trai phản ứng kịp thời, thì nó đã bị dẫm bẹp nhe rồi. Nhưng dù nguy hiểm đến thế, con mèo chỉ lười biếng ngáp một cái như không có gì xảy ra. Không thể không nói, con mèo này thật là to gan. Chủ nhà hàng nói, vài tháng trước, con mèo này đột nhiên xuất hiện, từ đó về sau cứ nằm ngửa ra vậy, coi đây chính là nhà mình. Mỗi ngày đều đến cửa hàng ngủ ngon lành. Điều kỳ lạ là, chất lượng giấc ngủ của nó vô cùng tốt. Ngay cả khi vào giờ cao điểm, xung quanh ồn ào, cũng không ảnh hưởng đến quyết tâm ngủ tại đây của nó. Thậm chí trong miệng còn phát ra tiếng ngáy. Nếu không ai làm phiền, nó sẽ ngủ từ sáng cho đến tối khi đóng cửa. Điều này khiến ông chủ nghi ngờ con mèo này đến đây để phá chuyện làm ăn. Mỗi ngày nằm ngủ ở giữa lối đi cũng không phải chuyện tốt đẹp gì. Dù sao ông chủ vẫn phải mở cửa hàng kinh doanh, vì vậy ông chủ tốt bụng đã cố gắng đánh thức con mèo. Ước gì nó có thể kiếm nơi khác để ngủ. Con mèo vẫn nằm trên mặt đất, không chịu nhúc nhích nửa bước. Nhân viên cửa hàng đem một chén thức ăn cho mèo đặt trước mặt nó.
đứng trước sự cám dỗ của đồ ăn, nó không thèm để ý, thậm chí còn bắt đầu ngáy. Chàng trai bất đắc dĩ lấy điện thoại di động ra, phát nhạc ở mức âm lượng tối đa, nhưng dù vậy, con mèo chỉ đổi tư thế rồi lại ngủ tiếp, dường như không có gì ở thế giới bên ngoài có thể ngăn cản nó nằm xuống. Bất đắc dĩ, ông chủ chỉ có thể nhấc vị thần ngủ này ra ngoài. Con mèo bị đuổi ra khỏi cửa hàng rồi vẫn còn đang mơ ngủ. Rõ ràng mình đang ngủ say, sao lại chạy ra ngoài thế này? Tôi cứ tưởng nó sẽ bỏ đi, không ngờ con mèo lại nhân lúc khách hàng vào cửa hàng lẻn vào cùng. Ông chủ tiến lên đón khách, thấy nó lại chạy vào cửa hàng, nên lại đuổi tên mặt dày này đi lần nữa. Con mèo liếc nhìn khinh bỉ, bạn nghĩ như vậy là có thể đuổi được con mèo này đi sao? Hóa ra con mèo đã sớm tìm hiểu kiến trúc của cửa hàng này. Nếu không cho vào cửa trước, thì nó sẽ vào bằng cửa sau. Sau khi đi qua rất nhiều cánh cửa sắt, con mèo lại lần nữa vào được cửa hàng như ý nguyện. Cũng không biết ở đây có ma thuật gì đặc biệt, chưa đi được mấy bước, con mèo lại cảm thấy buồn ngủ, sau đó mơ hồ ngã xuống giữa lối đi. Nhân viên cửa hàng nhìn thấy cảnh này cũng rất kinh ngạc, hoàn toàn không biết nó chui từ đâu vào đây. Cứ như vậy, nó ngủ ở giữa lối đi cả buổi chiều. Cho đến khi cửa hàng đóng cửa, nó vẫn đang chìm trong giấc ngủ, nhưng điều kỳ lạ là, cứ đến khoảng 5 giờ, con mèo lại tỉnh giấc, không do sự bước ra khỏi cửa hàng. Vậy nó đang đi đâu? Để tìm hiểu nguyên nhân, nhiếp ảnh gia quyết định lần theo dấu chân của con mèo để tìm hiểu ngọn nguồn. Không lâu sau, trong khung hình xuất hiện thêm một con mèo màu cam. Chẳng trách mỗi ngày nó đều rời khỏi cửa hàng đúng giờ như vậy. Thì ra là chạy đi hẹn hò với bạn gái. Hai chú mèo vui vẻ chơi đùa bên đường, mãi cho đến đêm vẫn đang triền miên trên bãi cỏ. Bảo sao con mèo này sáng nào đến cửa hàng cũng mệt mỏi. Nhưng tại sao một con mèo hoang lại vô duyên vô cớ chạy vào cửa hàng để ngủ? Chuyên gia giải thích rằng có lẽ vì ông chủ thường xuyên cho nó ăn, dẫn đến việc nó dần tin tưởng vào cửa hàng này, và có thể nó cũng mong rằng được chủ cửa hàng nhận nuôi. Hôm nay, nó vẫn như thường lệ đúng giờ tới trước cửa hàng. Nhưng khác với ngày trước, lần này nó đem theo bạn gái của mình. Sau một thời gian dài ở bên nhau, ông chủ thật ra đã có ý định nhận nuôi nó từ lâu. Biết thân thể nó gần đây suy nhược, ông chủ hào phóng lấy hạt mèo ra bồi bổ thân thể cho nó. Buổi chiều, quả nhiên nó mang theo bạn gái đến cửa hàng. Để thay đổi thói quen ngủ ở giữa lối đi, ông chủ đặc biệt chuẩn bị cho chúng một cái ổ ấm áp. Sau khi sắp xếp xong cho nó không còn ngủ ở giữa lối đi nữa. Thì ra tên này ngay từ đầu đã tính toán để ông chủ sắp xếp cho mình một cái ổ. Đúng là một con mèo tâm cơ. Hai chú mèo cuối cùng cũng có một ngôi nhà mới, đồng thời cũng trở thành linh vật của nhà hàng này. Nghe nói sau khi nhận nuôi hai chú mèo, việc kinh doanh trong cửa hàng ngày càng tốt hơn. Xem ra đây chính là mèo chiêu tài rồi. Hôm nay là ngày mèo con đi tắm lần đầu tiên, không ngờ nó lại không hề sợ hãi, thậm chí còn tự mình bỏ xuống nước. Xem ra nó đúng là một con mèo ngoan ưa sạch sẽ. Để giúp mèo con tắm thoải mái hơn, con Sen quyết định để nó làm quen với môi trường trước. Sau đó lại bắt đầu vệ sinh cẩn thận, mới dùng tay dội nước lên lưng mèo con, tránh để nó ngâm toàn thân trong nước. Điều này sẽ giúp mèo con không còn sợ hãi nữa, và giúp nó có lần tắm tiếp theo tốt đẹp hơn. Sau khi xác định mèo con đã thích nghi với nhiệt độ nước và môi trường, bạn có thể để nó tắm trong nước một mình. Sợ mèo con chán, con Sen còn đặc biệt để mấy món đồ chơi nhỏ trong nước. Hy vọng là mèo con không đi tiểu vào trong nước, nếu không công cuộc vệ sinh vừa rồi sẽ thành vô ích. Cũng may trong suốt quá trình, mèo con tò mò ngẩng đầu ra và nhìn xung quanh, tỏ vẻ vô cùng thông minh và hiểu biết. Lúc này mèo con trông rất đáng yêu. Nhìn thấy mèo con đang muốn tự làm khô, con Sen ở bên cạnh liền hiểu ý của mèo con, nhanh chóng nhấc nó lên khỏi mặt nước, rồi dùng khăn lau khô cho nó. Sợ mèo con bị cảm lạnh, còn đặc biệt quấn chặt khăn quanh người nó, trông thật là dễ thương. Ba con mèo này rõ ràng là rất yêu thương nhau, nhưng mỗi ngày đều phải chia giường ngủ. Trong đó, mèo mẹ ngủ ở giữa là khó chịu nhất. Mỗi lần muốn đi vệ sinh đều không biết nên đi ra kiểu gì. Cuối cùng cũng không nhịn được nữa, đành dẫm lên người mèo bố để đi ra. Nhưng may là, chủ nhân đã quyết định sắp xếp lại phòng cho chúng. Ngày hôm sau, chủ nhân đã dọn dẹp cả căn phòng, thậm chí còn mua thêm tủ quần áo mới cho mèo con. Dù sao có nhiều quần áo đẹp như thế, một nhà ba người không thể mặc hết được. Nhưng bây giờ trong phòng chỉ còn lại hai cái giường lớn. Ba chú mèo phải nằm ngủ như thế nào? Kết quả vẫn chưa nói xong, thì con mèo con bên cạnh đã nhảy lên chiếc giường lớn mà ngủ trên đó. Trông rất thoải mái. Sau đó mèo bố chọn chiếc giường còn lại, để lại mèo mẹ nằm một mình dưới gầm giường, vẻ mặt đau khổ. Xem ra địa vị của mèo mẹ trong nhà rất đáng lo ngại. Mèo con bên cạnh thấy mẹ bị đối xử bất công, đã nhảy ra khỏi giường và bò đến bên mẹ, bắt đầu làm cho mèo mẹ vui vẻ, thậm chí còn chủ động nhường giường lớn cho mẹ. Còn nó thì chạy đi ngủ với mèo bố. Lúc này chợt cảm thấy mèo con rất hiểu chuyện, nhưng không ngờ nửa đêm mèo bố lại bị mèo con đẩy xuống đất. Mèo bố nằm mơ màng trên sàn nhà, nhìn con gái mình đang ngủ. Mèo bố cũng không tức giận nữa, lại lên nằm ngủ cùng con. Ngày thứ hai, mèo mẹ thức dậy vô cùng hạnh phúc, nằm nhàn nhã trên sofa,
Mèo bố khổ sở nằm ở một bên ngủ bù, nếu không sợ đến nửa đêm, lại không có giường để ngủ. Chủ nhân ở bên cạnh cảm thấy cứ tiếp tục như vậy cũng không phải là cách tốt. Vì thế cố ý đặt một tấm đệm dưới giường. Đây là giải pháp hoàn hảo cho vấn đề ngủ nghỉ của gia đình này. Chiếc giường đơn lập tức biến thành giường tầng. Bây giờ mèo bố cuối cùng cũng có chỗ để ngủ rồi. Mèo mẹ nằm trên giường tỏ vẻ vô cùng hài lòng. Giờ đây mèo mẹ không còn khó khăn khi đi vệ sinh lúc nửa đêm nữa. Bởi vì chỉ cần lật người là có thể đi luôn. Nhưng tại sao chủ nhân chỉ đặt 2 chiếc giường trong phòng? Bạn có biết tại sao không? Xin chào các bạn, hẹn gặp lại trong tập sau.